với một cái podcast khác của Nhi. Như các bạn đã biết là Nhi rất là thích chia sẻ với các bạn nhiều hơn những cái người mà Nhi quen, những cái người mà thân thiết với Nhi, và đặc biệt là những cái câu chuyện thành công của họ là một trong những cái làm cho Nhi rất là nhiệt huyết muốn chia sẻ. Bởi vì Nhi tin là trong cuộc đời này chúng ta không chỉ học từ những cái thành công của họ, mà phía sau tất cả những cái thành công đó Nhi muốn đem cả những cái câu chuyện thực tế làm sao để họ đạt đến thành công đó. Và ngày hôm nay khách mời của Nhi là chị Bích Trâm. Chị Trâm là một trong những người thợ làm tóc mà Nhi rất là ngưỡng mộ. Không, Nhi phải gọi là thầy chứ không thể nào là thợ được nữa. Tại vì một cái người mà làm hơn 20 năm trong nghề thì là một trong những cái mà Nhi muốn đem cái câu chuyện của chị Trâm lên ngày hôm nay. Cảm ơn Trâm đã nhận lời mời của em. Hello Trâm. Chào Nhi Nga. Dạ, Trâm chia sẻ cho mọi người một chút là Trâm đang làm ở đâu, đang làm tiệm được bao lâu rồi Trâm năm nay bao nhiêu tuổi, nếu mà Trâm muốn chia sẻ. Còn nếu Trâm không muốn chia sẻ tuổi để trẻ mãi không già thì cũng không sao. Trâm chào Nhi, chào mọi người. Trâm làm nghề cũng được 20 năm. Và Trâm học thì học ở Sài Gòn, nhưng mà Trâm lại đang kinh doanh một cái tiệm ở tại thành phố Đà Nẵng. Và địa chỉ của Trâm là 27 Ninh Tốn ở Liên Chiểu. Nhưng mà thật sự ra thì tuổi thì Trâm không có ngại, nhưng mà quan trọng là mọi người nhìn vào cũng biết rồi. Hôm nay Trâm off ép 39 tuổi. Mình nghĩ là rất là khó để gặp những cái người phụ nữ đồng điệu giống như mình ở cái thời điểm như bây giờ để mà kết bạn với một người phụ nữ nào đó. Quay trở lại một chút với tuổi trẻ của Trâm chút. Tại sao Trâm quyết định đi học làm tóc? Đơn giản, cực kỳ đơn giản. Từ nhỏ là Trâm là không có biết gì về tóc luôn. Nhưng mà thật sự ra là đã nổi tiếng từ cái lớp 6, lớp 7 là mấy cái đầu tóc như The Cut của Nam. Thì thời đó thì ba Trâm lại cắt cho Trâm một cái bài gọi là tóc sư tử á. Nhưng những bạn học bình thường thì người ta không đổ cái đầu nó ra đường được. Với Trâm lúc đó là lại thấy đẹp. Thực sự ra không phải là mình biết mình thích nó đâu. Và khi mà mình lên lớp 10 là mình cũng có một cái đầu tóc gọi là stem, nhưng mà lại có cái đuôi theo kiểu Thượng Hải bây giờ người ta hay cắt ấy. Mọi người cứ nghĩ là chắc tóc nó rụng hay là tóc nó bị gì đó nó mới bị như vậy, nhưng mà không phải, thích vậy. Có tới lúc mà Trâm học xong lớp 12 á, là Trâm cũng có ấp ủ để đi thi đại học, nhưng mà thật sự gia đình cũng khó khăn, với lại sức học của Trâm thì Trâm nghĩ là cao đẳng là cùng. Trâm nghĩ tới mức cái lương cao đẳng thì chắc không có giúp gia đình Trâm được, nó muốn kiếm cái gì đó nó ngắn ngày hơn. Và mục đích của Trâm chỉ kiếm tiền để giúp bố mẹ tạm thời cái thời điểm đó, chứ không nghĩ là nghề gì hay là như thế nào hay là như thế kia. Nói chung là bản thân Trâm chỉ đơn giản một điều là giúp được bố mẹ gánh bớt cái gọi là cái cơm ăn áo mặc hàng ngày cho các em Trâm thôi. Và thế là Trâm vô cái nghề này với một cái người hàng xóm ấy, là phụ huynh của bạn học, là giúp Trâm bằng cách là đưa Trâm vào cái đất Sài Gòn. Nhưng mà người mà dạy Trâm mới làm có xuất xứ ở quê Trâm, tên Bông, sau năm tên là Bông Phượng đó. Nhưng mà chị đã nhìn Trâm từ đầu là bà biết Trâm cố gắng. Vậy là Trâm học ở bà 5 tháng rưỡi rồi Trâm về Đà Nẵng vào nghề bằng kiểu đó, và cứ mở ra cái tiệm Bông Phượng và làm theo kiểu giống như là quyết định là ngày qua ngày để mà mình có được cái gì đó hàng ngày như từ đầu Trâm nghĩ, và có thật. Mà lúc Trâm có rồi thì lại không cho đó là cơm bữa nữa, mà lại thấy thiếu là học. Mà hồi đó có Yahoo thôi, không có cái gì hết. Muốn học là phải bỏ tiền, hồi đó nghèo lắm, chỉ có tiền để học. Thì Trâm đi xin những cái anh chị mà làm nổi tiếng ấy, là Trâm vào không phải làm thợ mà Trâm làm khách. Trâm thấy cái gì hay nhất là Trâm chọn cái mẫu đó cho người ta làm cho Trâm, xong rồi về Trâm làm cho khách. Đó là cái tuổi của Trâm mới lớn. Và cái thế nó tiếp diễn đến nỗi mà Trâm nghĩ nó suôn sẻ thì nó hoàn toàn không suôn sẻ, nhưng mà nó cũng may mắn thật, là vì mình thích nó thật. May mắn ở điều là mình làm hồi đó mình nghiện luôn, chứ còn thực sự ra nói về đam mê từ như với các em bây giờ là người ta có cái đam mê rồi người ta mới đi, hay là người ta có mục đích, hay là mình đẻ con ra là mình cũng chết vân tay vân in thế này thế kia để mình làm một cái điều gì đó là mình biết được con mình đó. Và bản thân Trâm không biết nó muốn gì, và cứ thế là Trâm làm tới hồi có một cái giai đoạn là gia đình đó, có căn ngăn vào vấn đề là làm tóc. Mà hồi cái thời điểm mà Trâm làm nó như là nó bị dính vô là cắt tóc nam, mà cái tóc ôn cái thời điểm sợ tới bà luôn. Tới khi Trâm gặp một cái câu ở trên cái tờ báo mà cắt ra dán tường là nói là ngưỡng cửa đại học rất là ok, nhưng không nhất thiết nếu bạn không vào được, bạn đừng có ép mình.
Và từ đó là Trâm không bao giờ đụng tới quyển sách mà để học đại học nữa, mà bắt đầu đụng tới những cái gì mà Trâm đang cần. Trời ơi, thế là luôn học đồng nào làm đồng nào là Trâm học đồng đó. Học đến nỗi mà khách hàng người ta cứ nghĩ trong đầu là con này sao bỏ khách đi hoài, đi tu nghiệp, đi quanh. Mà cũng may mắn là những cái gì Trâm nạp được Trâm về nhà Trâm show cho khách, và Trâm làm từng cái gọi là chi tiết nhỏ nhất. Và cũng may mắn là Trâm cũng có những đứa đồng nghiệp, gọi là bây giờ là đồng nghiệp chứ đó là em út, là học trò của mình, nó cũng hỗ trợ mình từng chút để cho mình làm những việc mình muốn. Và tới bây giờ thì Trâm cũng được cái gọi là ổn định để chăm sóc những người khách mà họ yêu thương mình từ xưa tới giờ. Và tới bây giờ cần nhiều tác phẩm đẹp hơn và nhiều những cái dòng sản phẩm là thuần chay đẹp organic để mà chăm sóc những cái người mà tin tưởng mình. Cũng khó chứ, cũng có trục trặc chứ, cũng có những cái gian truân những lúc thay đổi dịch vụ này, thay đổi sản phẩm mà không biết training này, không biết bày vẽ, các em cũng bị hỏng chứ. Nhưng mà cái sửa của Trâm không phải là tới để sửa lại, mà sửa bằng cả cái tâm. Bạn ấy vào mình có thể nón né, mình nghiên cứu lý do vì sao nó bị. Bởi vậy cho nên là tới bây giờ Trâm nói thật ra là mê luôn rồi, nghiện. Rất là nhiều người nói về cái việc học đại học và Trâm chọn đi theo cái nghề của Trâm. Okay. Em cũng là một người không có bằng đại học, cho nên em nghĩ đó là một trong những cái mà em có thể đồng cảm được với chị. Nhưng mà em cũng nhìn thấy được là chị giống em một cái, đó là dù không có bằng đại học nhưng mà không phải em với chị là thất học. Trong cái chia sẻ của chị em thấy rất là nhiều cái ở cái tự học. Tụi mình hồi đó vì mình thiếu thốn kiến thức, tụi mình thiếu thốn người dẫn dắt, rồi mình thiếu thốn người dạy, nên là mình phải tự đi mò. Đến bây giờ hơn 20 năm làm nghề, em vẫn thấy Trâm vẫn học. Đó là lý do tại sao em rất là thích những người giống như Trâm. Tại vì em cũng vậy, em rất là thích học. Dù em thấy có bao nhiêu tuổi thì mình vẫn học. Biến cố gì mà làm cho Trâm nhớ nhất? Thử thách mà kiểu như ở với nghề, hay là đi với nghề, hay là gia đình, hay là cái gì làm cho Trâm nhớ nhất? Trong cái quá trình mà Trâm hình thành tới bây giờ, thật sự ra là hắn có nhiều lắm, nhưng mà đối với Trâm hình như là nó cũng may mắn là do cái tinh thần của Trâm á, không có việc gì là áp lực được. Ví dụ như cái việc đó nó nặng tới mức độ mà người bình thường Trâm nghĩ là có thể là 50 bạn cũng có thể gục, nhưng với Trâm thì nó cũng như là một cái gì đó nó phải đi qua. Và bản thân Trâm không thấy đó là một cái sự mệt mỏi. Chưa một lần là tôi dừng nghề. Nhiều lần nó cảm giác như tiền nhà này, rồi chủ nhà không được này, thuê chỗ này không xong này, chỗ kia làm nửa chừng ra hủy ngang hợp đồng lấy lại này, nặng tới mức độ là bò chỗ này lết chỗ kia, rồi làm gặp y người khách mà họ dở cái thói này nọ. Cái thời điểm, cái thời mà Trâm 21 22 tuổi cực kỳ khủng. Tại vì cái thời điểm đó là pháp luật đôi lúc họ không có đụng chạm tới cái nghề của mình, họ không có liên quan. Trâm phải nhờ tới hội phụ nữ can thiệp này nọ đi kia, nói chung làm mà không chịu trả tiền nữa. Họ thấy mình con nít ra lập nghiệp á, một nhóm là. Nhưng mà Trâm nghĩ trong đầu á, họ nói Trâm nghĩ là ngày này nhờ ông này không được, ngày mai nhờ hội này không được, tự giải quyết luôn. Là có nghĩa là để cho tôi làm ăn, tôi không lấy tiền nữa, tặng cho. Vào đó là vượt qua được một cách tự nhiên và không nghĩ đó là áp lực. Cũng chưa một lần nghĩ là tại sao làm cái nghề này nghèo nó vẫn khổ dữ, nghèo sao vẫn cực dữ, chưa bao giờ luôn. Ví dụ có suy nghĩ cũng được thì này không, chỉ nghĩ trong đầu là ok, vượt qua đã rồi tính, cứ vậy thôi, cứ vượt. Chứ cũng nếu mà Trâm nghĩ có một lần Trâm chỉ cần nghĩ thôi, nghĩ quẩn thôi là Trâm đã bỏ lâu rồi, không ai chịu làm đâu. Một thân một mình từ ở quê mà đi ra ngoài này đâu có chỗ dựa. Chị đúng em rồi. Con bác thì rất là hiền, họ thương mình thì họ cũng đồng cảm, thôi em cố lên, hoặc là em đau thì chị sức dầu hay mua thuốc, chứ không bao giờ thì đứng ra gánh cho mình được. Đúng rồi. Cho nên đại quyết định đi ra làm ăn là tự mở tiệm, mở doanh nghiệp là vậy thôi. Cực lắm, màu đó không phải như giờ đâu. Giờ mấy bạn sướng lắm luôn, tôi nói đường xá cũng đẹp, đèn điện rồi tất cả mọi thứ hợp đồng bài bản. Hồi đó xin lỗi chị ký đâu ai coi ra gì, đi công chứng đâu có ai công chứng, họ có nghĩ là cái đồ quạt xíu xíu công chứng làm vậy đó. Cái thử thách lớn nhất của Trâm mà trong những cái năm qua khi làm nghề á, cái cách nào mà chị có thể vượt qua những cái thách thức như vậy trong cái hành trình mình đi theo cái sự nghiệp của mình? Ok, đơn giản lắm, nói nhanh luôn, có nghĩa là nó nhiều lắm. Nhưng mà mỗi lần mà Trâm làm không được, Trâm đi học với cái đây 7 năm á, Trâm đi học cái mà quản lý nhân sự. Thầy Thanh Nguyễn là người rất là nổi tiếng ở Sài Gòn, ông cũng cho Trâm 2 khóa. Thực sự Trâm học thì rất là xuất sắc, nhưng mà lúc Trâm về Trâm áp dụng đúng 2 tháng, Trâm thấy một mình sao mình bơ khoan khổ vậy. Cuối cùng Nhi biết sao, dừng, không làm nữa, làm kêu gia đình lại đi.
Sống tình cảm quen rồi cuối cùng không làm. Có nghĩa là Trâm đã bị ngủ quên trên chiến thắng 3 năm. Và cái giai đoạn ngủ quên là giai đoạn người ta phát triển. Đúng rồi. Mà may mắn cho Trâm một điều là cái lúc mà Trâm ngủ quên á, là Trâm cũng có quay lại, cũng có nhìn lại cái khoảng thời gian mình thành công hơn nữa. Mà tại sao mình không phát triển và không chịu học? Tự nhiên cảm thấy sợ, nói tới là mày da gà nổ, sợ kinh khủng. Và sợ tới một ngày nào là cái giới trẻ bây giờ nó rất là thông minh, rất là giỏi. Vậy thì từ công nghệ cho tới cách viết lách bài, từ các video, tất cả các bạn rất là giỏi. Mà nhân sự các bạn là không cần các bạn phải đứng ra mà phải thuê cả đội ngũ để làm. Mình thì làm có gì có chuyện đó, cứ gia đình là mình thua. Cứ thế là Trâm lại giờ là có cực có khổ cũng phải làm. Thế là Trâm bắt tay vào. Ở cái tuổi mình không muốn bắt tay, và bắt tay vào thì đúng là thời gian đầu nó khó khăn, nhưng mà may mắn cho Trâm mỗi lần mà nó khó khăn một phát là khách nó lại hay ào ạt, nó làm mình động lực cho Trâm phát triển vậy. Nó cái ồ ạt vô ra liên tục và nó cho mình cái cảm hứng để thiết kế tóc. Xong rồi quay lại mình lại làm việc một cách năng lượng hơn và không sợ nó nữa. Chứ hồi trước Trâm kinh khủng lắm, Trâm bị cảm giác sợ đó. Hỏi người thì cầm kéo mà bắt mình viết ra để mà làm cái đồ xíu xíu, mà chính là cái xíu xíu nó mới gầy dựng ra một cái tổng thể to. Mà chiều Trâm không đào tạo con người, không kế thừa, không có một người để mà quản lý hay này nọ, nó rất là bình dân, nhưng mà nó rất là dân dã nữa, khổ. Các em cũng kiểu gia đình quá, cho nên là bữa nay là ổn hơn rất là nhiều. Nhưng ngược lại thì đó cũng là một cái mà Trâm trở nhất thôi. Thực sự ra là Trâm bị ngủ quên cái năm bắt đầu năm 27, 28, 29 là hắn đã đỉnh cao của sự nghiệp là năm 27, là lượng khách một ngày 60 khách như cái tin kinh điển nữa. Mà làm từ sáng là 5 giờ là họ gõ cửa rồi, làm tới 1 giờ sáng là chuyện bình thường. Mà hồi đó tiền thì tiền không nói gì nữa, sướng lắm. Nhưng biết sao không, quen 100 sớm hơn. chơi đi du lịch là bung nóc luôn, không chừa một cái chỗ nào hết. Có nghĩa là mình rất là thoải mái, mà mình quên mất là cái lúc đó mà mình chuyển đổi cái giống như Trâm nói từ đầu là 7 năm Trâm đi học á, mình chuyển đổi thì bây giờ Trâm an luôn, cực kỳ pro. Và bây giờ Trâm chỉ cần training về tay nghề, rồi thêm về cái nghệ thuật, về thế này cái tiết tấu là tác phẩm của mình sẽ bay hơn rất là nhiều. Nhưng bây giờ trích một phần não bộ ra để học lại cái đây 7 năm là từ chối không học. Cho nên nếp nhăn nó sẽ nhiều hơn một chút. Trâm nói gì vậy? Trâm lên camera Trâm trả đẹp hơn em mà. Thôi đừng có làm camera Zalo đi ghê lắm. Mọi người phụ nữ mà làm chủ doanh nghiệp á, nét đẹp nó khác á. Ok, tụi tôi có nét đẹp rất khác. Tụi tôi đẹp kiểu khác. Tụi tôi không có nét đẹp về camera 360 độ, nhưng mà tụi tôi có cái nét đẹp khác. Nói chuyện một chút về mẹ ngoan. gia đình và làm mẹ mà còn phải là bà chủ, rồi còn phải đi theo đuổi cái sự nghiệp của mình, rồi còn chăm sóc con nữa. Phụ nữ Việt Nam mình khổ. Phụ nữ Việt Nam mình cái gì cũng ôm vô trong người hết. Và đây cũng là một trong những cái mà em thấy người Việt Nam mình ít có tâm sự và nói chuyện với nhau. Đó cũng là một cái em thích ở chị Trâm, đó là chị Trâm giống em, đó là mình dám chân thành và mình dám nói thẳng. Làm sao để vượt qua được cái là những cái dị nghị ngoài kia, với lại những cái tự ái, với lại nhiều cái sự đâm chọt song song với cái chuyện mình đang bận kiếm tiền nuôi con rồi mà còn bị dị nghị về cái chuyện là mình mẹ đơn thân chẳng hạn. Giờ thì khác rồi, giờ Trâm hạnh phúc rồi. Em muốn nói đến cái giai đoạn đó, bí quyết để Trâm vượt qua. Tại vì mọi người tất cả các vấn đề nếu bạn đặt nặng vào nó, Trâm nghĩ là bạn không thoát được. Và cái mà Trâm tới bây giờ mà có nghĩa là tự Trâm nuôi con, đến nỗi mà tự Trâm làm được nhà, không phải là bỏ tiền để làm nhà là bình thường, là công trình chạy tới chị lui luôn vẫn được, làm hết. Có nghĩa là cái lúc mà Trâm độc thân ban đầu không bị mệt cái chỗ là mình còn thương, nó mới mệt. Nhưng mà khi nghe con mình nói về vấn đề là nó hay tâm sự với mình về vấn đề là con ước gì mẹ khỏe, hay là mẹ đừng khóc về đêm là mẹ sẽ già, hoặc là mẹ phải dựa vào con vì con cũng là đàn ông mà. Lúc đó có cậu ấy mới 5 tuổi rưỡi con cũng là đàn ông mà mẹ đừng có coi con là đứa con nít. Cái lúc mà cậu ấy nói được câu đó, tự nhiên mình thấy mình quá nhỏ bé, quá bèo. Tự nhiên mình buồn, mình khóc vì một người đã rời khỏi mình, không có lỗi ở đây là tội ai hết, nghĩa là mình không hợp, mình dừng lại,
thực sự ra không có liên quan gì nhau. Nhưng mà anh rời khỏi Trâm, anh cũng có cuộc sống rất là tốt, và Trâm bây giờ cuộc sống của Trâm với con rất là ok. Nhưng mà lúc đó là mình còn bị vướng một chút, nhưng mà khi con trai nó nói vài câu để mà nó để cho mình làm điểm tựa á, thì mình thấy hổ thẹn với sợ. Và từ cái lúc mà nó nói xong câu đó rồi là Trâm lột một phát giống y một người khác. Đơn giản một điều là vì nó không phải như người khác là phải khóc lên rồi bò xuống. Tôi khóc rất nhiều, nhưng tôi mở cửa phòng vệ sinh tôi mới khóc được, vô tôi mới tự qua. Chẳng tôi ra khỏi cửa phòng vệ sinh là cái mặt tôi sáng trưng, rồi tôi cười với khách, nụ cười tươi rói luôn. Bởi vậy cho nên con trai nó cứ nói mẹ con là mạnh mẽ, mẹ con là số 1. Nhưng mà trong lòng mình cũng đau lắm chứ. Đau chứ. Mình nói không, phụ nữ hay đàn ông gì cũng phải có một cái gì buồn chứ. Người chồng với mình mà đẻ ra con mình với mình nó đâu phải đơn giản. Rồi cái Nhi biết sao, cái giai đoạn mà Trâm cảm thấy tủi thân nhất là lúc mà chở đi học xa, mưa, xe ô tô hư chết. Cái là bắt đầu mình đi xe máy rồi mình trời bóng mưa, cái mình thấy người ta che dù cho vợ cho con người ta, từ cái xe đi xuống rồi nước mắt tự chảy xíu nữa thôi. Còn vừa qua nói đơn giản một điều là khi Trâm không nghĩ về nó nữa và nghĩ về cái mục đích sắp tới, mục tiêu sắp tới của mẹ con tới là gì, vạch ra để đi xong. Nói thì không ai tin chứ khi gạt phen nước mắt xong rồi là Trâm giống như trở thành một cái gì đó kinh khủng hơn nhiều, mạnh mẽ hơn nhiều. Nước mắt khóc rất lắm, nụ cười lúc nào cũng vành môi, không bao giờ rời được. Bởi vậy cho nên nó khỏe là đúng, khỏe ra luôn. Tự nhiên mình nói ước gì trước đó đừng có gây gổ nhau trong giai đoạn mà lịch sử mà chia tay từ đầu, khỏe quá. Nói thì không biết phụ nữ nào có giống mình không, chứ thực sự ra nếu mà bạn làm được điều đó thì các bạn rất là may mắn. Thì phụ nữ mình là thường là mũi lòng, nhưng mà may mắn là hai đứa mình cũng được cái là hết duyên hết nợ, cái hai đứa chấp nhận luôn, cái rồi bắt tay nhau, một đứa thì nuôi tài chính, một đứa thì chở và ra. Cái giai đoạn đó Trâm chỉ buồn nhất là cái đoạn mà đưa đón đi học mới vỡ ra cỡ khoảng 6 tháng đầu là Trâm đứng không nổi luôn mà. Có thể là khóc rất là nhiều trong 1-2 năm đó. Nhưng mà may mắn là Phước An nói mấy câu kinh quá, nó nói vậy đã làm bờ vai cho mẹ đó, kiểu vậy. Mẹ đừng có coi con là đứa con nít, con cũng là đàn ông. Tối qua vai cũng y vậy đó, tối qua mẹ em có chuyện buồn á không, xong con em nó leo vô giường em nó ngủ và em xong nó nói là không biết mẹ buồn mà mẹ cứ đuổi con đi ra khỏi phòng miết à, tại vì em buồn em không có muốn nó thấy, em muốn em khóc một mình thôi. Nó nói không, nhưng mà con muốn khóc với mẹ mà tại sao mẹ cứ đuổi con đi hoài vậy, con biết mẹ buồn mà mẹ không cần phải ráng, đừng có khóc đâu, mẹ cứ khóc đi, mẹ khóc với con không được. Nó òa là nó khóc, hai mẹ con ôm nhau khóc vậy. Tự nhiên hai mẹ con ôm nhau khóc nguyên đêm. Lúc này lúc đẹp nhất có con là chỉ có những cái lúc đó thôi, tức là chỉ có những cái lúc mà mình gớm nhất mà nó vẫn mở rộng vòng tay, mà nó vẫn ôm mình vô, nó nói mẹ không cần phải khóc một mình đâu, mẹ khóc với con đây là trời ơi. Dù cho trái tim người mẹ có sắt đá chừng nào thì cũng phải mềm mỏng mà không Trâm. Đúng rồi. Trâm cũng là một bà mẹ rất là hiện đại nữa, hay cái đó cũng là một cái em rất là thích ở vì Trâm một người mẹ rất là hiện đại nữa. Tại vì em nghĩ đó cũng là một cái yếu tố quan trọng. Mình phải hiện đại, mình phải mở lòng, mình phải học cái mới, chứ không thì rất là khó để mà mình hướng dẫn con mình, nhất là ở thời kỳ bây giờ, đúng không? Chị nghĩ cái ngành của chị trong tương lai á, nó có còn phát triển mạnh như bây giờ và phát triển hơn nữa không? Thì cái quan điểm của chị không biết, đặc biệt là quan sát giới trẻ xung quanh nữa, là cái ngành nghề của chị ở thời điểm này, khi mình những cái bạn trẻ ví dụ họ muốn nhảy vô cái lĩnh vực của chị chẳng hạn, thì chị nghĩ làm sao? Theo cá nhân chị, năm nay chị 39, nhưng mà cái lửa của chị 10 năm hoặc 5 năm tới hoặc là 3 năm tới là nó sẽ bạo hơn nhiều, và nó còn ghê gớm, nó mạnh hơn nhiều. Chứ làm gì có chuyện mà không phát triển. Riêng cái ngành làm đẹp cho phụ nữ, riêng về mái tóc thì nói thật nha, thì thực sự ra là mặc cái bộ đồ có đẹp bao nhiêu mà đầu tóc của bạn không hiếp thì nó không đẹp. Đúng rồi, em công nhận, em mê làm tóc là bởi vậy. Nhớ Trâm quá. Bởi vậy em nói là mấy bạn trẻ mà thực sự mà thích cái nghề này á, đam mê thật á, và đi theo đi tới cùng là Trâm nghĩ ok, quá ok. Okay, không thích nói được rồi, có kiến thức về cái đó, có văn hóa tốt và ngôn ngữ tốt nữa thì ngành này nó phát triển rất là mạnh ở nước ngoài. Việt Nam mình là rất là ok rồi, nhưng mà có tiếng thì bạn vẫn làm một cách du lịch rất là cao. Trong cái đó bạn được, ví dụ như bạn không có điều kiện bỏ tiền thì bạn hợp tác với lao động nước ngoài, bạn vẫn ok ngành khác rất là nhiều. Theo Trâm nghĩ là vậy, tại vì nó thực sự nó là một cái gọi là giống như ăn ngày 3 bữa. Đúng rồi, mình thấy nó hợp lý. Đó là theo quan điểm của Trâm. Còn có nhiều bạn nản quá thì thôi làm nổi.
nghề vất vả, thật sự nghề này không có sướng đâu nha. Đúng rồi, không sướng em biết rồi. Nó là như thế này, cô đứng nhiều mỏi tay, đứng rất là nhiều không nói, bạn phải biết nói, bạn phải biết làm, rồi bạn phải hóa học tốt mới làm màu tốt, bạn phải hình học tốt mới dựng hình khối tóc đẹp. Xong rồi bạn phải biết bán hàng khổ, mà bán là bán như thế nào, tóc bà A khác tóc bà B khác, đâu có giống nhau đâu mà bán tầm bậy. đúng Rồi còn gì nữa, học làm thầy để dạy lại họ. nói lại cái làm thầy này, xí này em quay lại em hỏi cái làm thầy nó nhiều lắm Nhi ơi. Cho ra cái nghề của chị Trâm là hầu như là không có phải một mảng đâu, nói nè, đi nè, đứng nè, tay nè, chân nè, miệng nè, đầu nè, hầu như là học hết. Mắt nữa, học cách phục vụ người ta nữa, dịch vụ hết 80% rồi. Đó, học nói, học nghe. Trải nghiệm của Trâm khi làm thầy á, muốn nghe trải nghiệm của chị Trâm khi làm thầy. Vui lắm. Trâm đang dạy rất là nhiều thợ cho mọi người, cho nên là thích làm tóc hơn hay là thích dạy hơn? Trâm vẫn thích làm tóc hơn nhiều. Em cũng vậy. Em thấy làm kiếm tiền nó dễ hơn nhiều khi mà dạy lại người khác, cái mình làm luôn á chị. Dạy học là một trong những cái nó khó. Chị dạy chẳng qua là chị may mắn ở chỗ là chị có sẵn cái đam mê, cho nên chị truyền cái lửa cho các em, và cái tay nghề nó đã có sẵn, và chị cho các em những cái gì mình có. Chứ còn nếu mày mở lớp sư phạm là chị phải bỏ thời gian học, và còn không là mình phải kết hợp với một cái đội ngũ nào đó để mình truyền cảm hứng cho các em thôi. Chứ còn thực sự ra mà để đứng lại mà mở lớp dạy như đó mình chưa làm được. Mình nói thật là mình thua với cái gì đam mê của mình truyền cảm hứng, mình cho các bạn những cái gì mình đang có, và mình kiến thức thì có thể mình bổ sẻ một chút. Chứ còn để đứng lớp dạy thì không đủ đam mê đâu, đứng lớp chập rồi buồn ngủ đấy, cái kiểu vậy. Chứ còn làm nghề thì ok. Dạy một người khác lại những cái mình làm được á, nó đòi hỏi nhiều hơn là sự kiên nhẫn nữa. Trâm cũng tự đứng lớp và theo kiểu cao rồi, Trâm rất là hào hứng đó Nhi. Nếu mà Trâm chuyên bên đó là Trâm cũng dễ bị dính lắm, hào hứng lắm, dạy chập quên luôn cái nội dung luôn, dạy lắng qua cái nội dung khác của người khác không chịu. Dạy chập có bị quay mắt là mình đang dạy cái chỗ đó thôi. Không phải bà là bà giống tôi, bà tào lao, bà theo kiểu là bà thích cho nhiều hơn, đúng không? Dạy chập bà là theo kiểu vậy nè, không có thích cho một chút đâu Nhi, chị thích cho hết, cho gì cho sơ sơ. Nói chập cái lan man qua cái lĩnh vực này lĩnh vực nói hết xong cái nhớ sực lại, ủa đâu có dạy nữa đâu, cái phần đó mình đâu có dạy, bị biết vui lắm. Cho nên nó làm sư phạm chắc phải học. Cái định hướng của Trâm trong 5 năm tới, 10 năm tới của cái sự nghiệp của mình là cái gì? 10 năm thì Trâm không biết nó có còn khỏe để làm không, thật. Nhưng mà 5 năm thì nó đủ để Trâm có bản kế hoạch cho mình. Như Trâm nói hồi nãy đó, là theo các bạn nghĩ như thế nào, chứ theo Trâm thì 5 năm nữa Trâm sẽ khuếch tán nó nhiều hơn, Trâm sẽ cho lan tỏa. Nhưng mà thật sự Trâm không có muốn mở nhiều như kiểu mà mấy bạn muốn chi nhánh. Trâm muốn nó phát triển theo kiểu là mô hình là chăm sóc, mà chính bản thân mình là người training chăm sóc luôn. Mà mô hình có thể là chăm sóc đặc biệt hơn một chút, từ mái tóc tới sức khỏe, từ tới cái cảm giác người ta bước vào hoặc là bước ra. Thì cả như vậy, như góp ý là tại sao tao thích cái bản nhạc này mới thích không mở, là chính bản thân mình cũng chưa học được cái level của từng sở thích khách hàng, không đọc và hiểu được mỗi cái cảm hứng của người ta. Có thể là người nó thích nhẹ nhàng, nhưng người thích bạo lực, có thể mình mở một cái không gian riêng cho từng đoạn, thì có thể mình phục vụ được từ A tới Z và không được bắt làm ai cả. Thì đó là cái định hướng sắp tới của Trâm cũng muốn làm điều đó. Để có một cái Trâm mà tích cực, với lại luôn luôn nhìn theo cái hướng đi lên, với lại phấn đấu, với lại quyết liệt, với lại mạnh mẽ như vậy á. Trâm trải qua những cái bài học như thế nào mà để cho Trâm của em ngày hôm nay mạnh mẽ được như vậy, chia sẻ cho mấy chị phụ nữ khác được học hỏi cái coi. Trâm ra không phải là lo cho Trâm không, Trâm ra lập nghiệp là Trâm phải dắt một bài em. Mà theo như những cái quan điểm của anh chị mà có em á, là người ta lo, người ta cảm thấy rất là thương, nhưng mà là trách nhiệm, họ lo theo cái trách nhiệm là nó có một cái phần trách nhiệm rất là nặng. Còn Trâm không biết trách nhiệm là gì cả, mà Trâm là lo bằng kiểu yêu thương.
có gói cơm là Trâm sẽ xa ra, có gói cháo là Trâm cũng xa ra, và như vậy là cùng nhau đi lên. No là cùng no, mà đó cùng đó, chưa bao giờ biết trách nhiệm. Nếu chị trách nhiệm thì chị không thể làm được, chị không hứa một điều gì cả. Nhưng mà chị ở đây thì em không thể ở đâu được, phải ở đây chứ. Chị ăn cơm thì em phải ăn cơm, người ta ăn cháo được. Thì đó là cách sống của Trâm. Mà từ nào giờ Trâm đến nỗi mà gì đầu bé Trang, em càng út Trang mình, dạ ơi sao mà gia đình mình dễ thương quá, em nể chị hai nhiều thứ. Vì ở chỗ là tự nhiên chị hai lo mà chị hai chưa bao giờ đòi hỏi, chị hai chưa bao giờ sợ là em ruột em dâu hoặc là nó có vấn đề gì thế này thế kia. Thì Trâm bình thường mình có nhà nhưng mà mình có sổ đỏ thì mình đưa sổ đỏ cho em, mình đi vay nó mua nhà là chuyện bình thường luôn. Đáng thiếu tiền thì mình mượn được của ai mình mượn, mình là người gánh nặng, em mình mượn bình thường luôn, cái gì cũng bình thường ấy. Và chính vì vậy mà em của Trâm á, em một gia đình của Trâm nó được đoàn kết, nó không chưa bao giờ nó nghĩ vấn đề bờ cờ bà chị này bà chị kia chưa. Và cái sự mà Trâm nhận lại là ví dụ như lúc Trâm khó khăn nhất á, là tất cả các em đều ùa về. Vì do nó không có tiền, nó cầm nhà nó cũng cần mà, nó để giúp cho mình lúc mình khó khăn nhất, cần vốn nhất. Tự nhiên mình thấy nó đơn giản ở chỗ là bạn đừng gắn vào cái gì thì cái lo cho bố mẹ, cũng đừng cho là trách nhiệm. Bố mẹ bạn không cần bạn trách nhiệm đâu, mà bố mẹ bạn mà lúc đó bố mẹ bạn đâu, bạn có 1.000 là bạn cho 1.000 là được rồi. Bạn phải lo tới mức độ là đừng có trách nhiệm bằng cảm thấy nặng lắm, nó thấy sợ đó. Còn đối với Trâm là Trâm may mắn, Trâm có thấy mỗi ngày Trâm làm được cái gì cho gia đình là giống như là nói với là Trâm thức dậy một cái ngày rất là đẹp trời, sáng được ăn, trưa được ăn, rồi tối đi ngủ vậy, giống như là như vậy luôn. Với gia đình của Trâm là như vậy, nó giống như là xuyên suốt. Và Trâm chưa bao giờ mang một cái gánh nặng trên vai là về gia đình. Nhưng mà rõ ràng mọi người nói Trâm là có một người trên vai 2 gánh này là gánh ghê lắm, không gánh gì đâu, lấy gì đâu. Thương, vô tư, thương gia đình. Thương, bạn hãy sống theo kiểu tình thương với những người xung quanh trước, từ ác bạn sẽ vượt qua hết. Và đặc biệt là gia đình của bạn nhận được mà bạn không bao giờ biết là đó là của bạn luôn. Bạn nghĩ đó là cái điều bình thường và tất yếu mà bạn làm hàng ngày đó thôi. Đơn giản vậy đó, chứ không có nói là tức là đi từng bước nhỏ đó. Trâm đơn giản, Trâm đi từng xíu đó. Rồi tự nhiên cái tới mẹ cũng có nhà, em cũng có nhà, chiều em út đòi đi nước ngoài cũng đi luôn rồi. Em nghĩ ở Việt Nam rất là hiếm người mà để có gia đình mà giống như Trâm, em nói thiệt. Mà có một người chị như Trâm nữa thì lại càng hiếm nữa. Cái này là rất là ngưỡng mộ luôn á. Tại vì không, em chính em cũng đã ở trong một cái gia đình rất là phức tạp, nên là nghe thì có vẻ như chị nói nghe rất là nhẹ nhàng. Đây đúng là chị làm gương, rồi chị còn phải làm mẫu, rồi chị còn phải dẫn dắt mọi người, rồi mọi người cũng lắng nghe chị, rồi mọi người cũng tôn trọng chị nữa, để mà có một cái gia đình như vậy nữa. Và em nghĩ là gia đình hòa thuận nó cũng là một cái yếu tố để mà mình thành công trong sự nghiệp nữa. Chị nhìn thấy cái lớp trẻ bây giờ họ có đam mê nghề nhiều như chị không? Rồi nếu như giờ chị cho lời khuyên cho những cái bạn trẻ mà mới bước vô nghề nghề làm tóc của chị, thì cái lời khuyên của chị dành cho họ là cái gì? Thực sự ra những đứa trẻ bây giờ, mấy cái gen bây giờ chiều hướng gọi là gì làm nấy, và làm là làm theo kiểu bằng được, không phải là được theo kiểu ý của mình là được thành công, mà bằng được ở đây là được theo sở thích, mới nguy hiểm nha. Và trong những cái lớp học trò ở trong dạy thì đúng là cái lứa này là học rất là nhanh, nhưng mà cái sự chịu đựng và chịu khó của các em ít. Vì chắc có lẽ là bên ngoài nó cũng có nhiều cái để dễ kiếm tiền quá. Đó mới là vấn đề. Và các bạn nghĩ là có cái này ta bài kêu khác, và chính vì vậy cho nên các bạn sẽ không biết được thực sự mình thích gì. Đa số các bạn học vô nghề là với mục tiêu là không học đại học nữa là một, thứ hai là gia đình không có điều kiện đi học là hai, cái nữa là trường học cái gì nó cũng thấy không bằng cái nghề tóc, phải đi học cái đã ở nhà không chị. Chính vì như vậy chị Trâm thấy tiếc cái thời gian của các bạn kinh khủng. Cái nghề này mình chỉ cần 3 năm thôi là đã trở thành ghê gớm rồi, mà trong 5 năm đại học các bạn học ra là các bạn còn phải thử việc mất 2 năm. Chỉ có bạn nào xuất sắc lắm mới được bóc đi làm thôi. Cho nên cái nghề của mình thật sự nó may mắn cho các bạn mà các bạn không biết trân trọng. Đa phần các bạn là học cho có, học cho biết, học để khỏa lấp thời gian, chứ không phải là học để làm một cái nghề cho tương lai của mình, hoặc là học vì đam mê, mình thích nó quá, mình phải thiết kế trên cái đầu tóc của người nhà mình muốn làm gì đó cho người mẹ mình phải đẹp lên, sau này mình sẽ làm cho những người bạn, rồi những người biết tới mình. Các bạn chưa có một cái gì hết. Ví dụ như nó học mà nó cô ơi con muốn làm 1 tháng nữa con muốn về cắt tóc cho mẹ, thì nó khác nha. Tự nhiên nó có một cái gì đó nó nhom nhem trong cái con người của nó thì mình có làm mình mới đổi ra. Nhưng mà nhà Trâm á là từ mới những cái lứa đi qua thì đa phần các bạn làm nghề là mục đích của các bạn là kiếm tiền. Chứ còn thật sự đam mê thật thì 50 đứa 2 đứa kiểu gì. Trời ơi ít vậy luôn hả? Rồi ít bữa hay làm tóc cho em nữa.
Đam mê thật thì cái thằng đó. Đa phần các bạn là làm để ví dụ trừ là hỏi làm lương công nhân thì thất nghiệp, các bạn làm lương thì 8 triệu 7 triệu, nhưng các bạn làm nghề nếu mà thợ đúng nghĩa 10 triệu cũng là thấp nhất rồi. Thì các bạn làm vì tiền đó. Thứ nhất là được ăn bận đẹp, thứ hai nữa là các bạn được nói chuyện nhiều mà lại không phải bị biết thời gian quá nhiều. Trong cái đó các bạn làm là được thời gian nghỉ ngơi, được quan tâm tới người nhà. Chứ còn đi làm mà theo kiểu bấm giờ để về thì các bạn đâu có được nghĩ gì lung tung. Quần áo thì được mặc tự do, tóc tai đủ để đủ màu đủ kiểu được, nhưng mà tiền hàng tháng đều đông đầy. Chính vì vậy Trâm nghĩ các bạn ít lắm. Uổng đúng rồi. Tại vì những cái nghề này là dần dần như em nói, thay vì máy móc nó chiếm hết cái sức lao động của con người thì chỉ còn những cái nghệ thuật như vậy thôi. Và cái nghề của chị Trâm là một trong những cái mà em gọi là nghệ thuật á. Đúng rồi, nó không có bị sao chép được. Đúng rồi, tại vì nó mỗi cái thể nào mà nhân bản nó hợp được. trên mỗi cái người khác nhau, nó không thể nào mà nó giống không nhau. có thể nào mà sao chép từ cái chỗ này ra cái chỗ kia được. Cho nên mình rất là thích cái chỗ này, thích kinh lắm. Thì nó nâng cấp liên tục và cái đẹp nó thay đổi theo thời gian liên tục. Và cái thời trang nó luôn là cái luôn luôn kiếm tiền mà. Thời trang, màu sắc, con người thay đổi, cái gu liên tục. Cho nên là chắc chắn trong cái lĩnh vực này em cũng nghĩ như vậy. Những các bạn trẻ sẽ cần phải thay đổi cái tư duy nhiều hơn, là họ phải hiểu được là có những cái thứ bạn cần rất nhiều thời gian và công sức tập luyện để bạn tới cái đỉnh mà bạn muốn đến. Ví dụ như là thời của mình á, nó có nhiều cái khó mà có nhiều cái dễ, sự cạnh tranh ít. Nhưng mà ngược lại hồi xưa cái thời của mình là kiên trì thì nhiều, lì. Đúng rồi, mình lì. Khó. Cái đó mình có. Đó. Lì. Bây giờ thì các bạn là bố mẹ là xin lỗi chứ cho con đi học mà nói một câu là dạy cho nó làm người trước đã. Nghề tính sau. Người ta cảm giác như là vào đây người ta cảm thấy con người ta văn minh hơn. Thực sự nghề của mình nó văn minh lắm. Đúng rồi. Mỗi người khách vào là mang cho các bạn mỗi cái năng lượng khác nhau, mỗi cái tính cách khác nhau, các bạn học được nhiều lắm. Mấy bạn ùa vô sống quay tròn vô để nghe cô Nhi, để nghe chị Nhi nói chuyện trước mặt thì khựng nữa, chứ về tối gắt tay gắt suy nghĩ chứ. Suy nghĩ lại những cái câu từ chị Nhi nhắn nhá, bản thân mình bị chưa, bản thân mình bị dính chưa, vậy thì mình làm điều đó có đúng chưa. Làm gì không có suy nghĩ. Tao thắc thế nào không suy nghĩ luôn. Cái cháu mình đó về là gắt tay trái hỏi tự hỏi bản thân mình, xong rồi ngày mai là thấy nó khác ngay. Nhiều lúc thấy thương chứ. Nói vậy thôi chứ Trâm là cái miệng thì chọt các em vậy đó, chứ sống có tình cảm được cái đó. Và tâm lý các em cực đỉnh nha, tâm lý lắm. Bởi vậy cho nên Trâm mới nghĩ trong đầu là sau này con Trâm mà lớn lên đi ra đời mà may mắn mà gặp được người nào, người cô người gì nào giống mình cho các em bây giờ thì đúng là may mắn luôn. Bởi vì thực sự bố mẹ ở nhà là cơm áo gạo tiền đi làm, không có để ý tới cảm xúc của cái giới trẻ bây giờ. Cuối cùng là các con xuống đây á là các con được mình soi từng chút, tâm lý từng chút, ngộ dần ra. Dạy của tuổi 19-20 bây giờ khó lắm. Đúng năm này luôn là cái năm mà tuổi mấy đứa mà 2K3, 2K4 khó lắm. Bố mẹ thì nói là cô nào chỉ đóng đụng cái tay cái chân đâu em, cái này cái kia. Em coi thử răng với chị chưa bao giờ mà cháu đụng tay đụng chân yếu đuối lắm. Vào chị Trâm 2 tháng sau hết yếu đuối luôn. Ra dáng người lớn hết đúng không? Ra hết luôn. Làm gì có cái chuyện mà đụng đâu cái ẹp đó. Thôi kệ, mình làm được cái gì làm, mình còn trẻ còn khỏe, được ngày nào mình hỗ trợ mình cho các bạn được những cái gì mình có. Còn Trâm á, tương lai của Trâm không biết như thế nào, nhưng mà cái bản kế hoạch của Trâm viết cho bản thân mình rồi. Mà Trâm đi chậm vì 2 năm này kinh tế nó khó khăn nên là chậm lắm. Làm sao đó nó sẽ lên lại mà nhưng mà đi chậm. Các bạn có hạt đáng lẽ ra năm này nó sẽ làm cái gì, nhưng mà Trâm lui lại mắt xíu mà vẫn đi chứ không có đứng. Cảm ơn chị Trâm ngày hôm nay đến làm khách mời của em rồi chia sẻ quá nhiều thứ luôn. Có câu cuối cho Trâm. Nếu mà cho Trâm nói với Trâm có 5 năm về trước, một lời khuyên Trâm sẽ nói cái gì cho chính bản thân của mình 5 năm về trước? Trâm ước tức là Trâm có ngày hôm nay khuyên Trâm 5 năm về trước. Khuyên Trâm 5 năm về trước là Trâm phải đầu tư mạnh hơn và đã ý thức được vấn đề phải học marketing, học luôn cái quản lý nhân sự, học luôn tất cả mọi thứ mà ngành tóc đang cần của tương lai, mà hồi đó ngu quá không học. Thật sự ra nếu mà cho Trâm quay lại 5 năm về trước là Trâm học giống như đứa trẻ lên ba, học từ đầu của những cái mảng khó, học hết. Và tới bây giờ Trâm rất là an, thề luôn. Tiếc lắm luôn. Nhưng mà đó, hồi nãy Trâm có nói là năm 2017 năm là đỉnh cao, Trâm đã ngủ quên nó, ngủ tới 2018 tới mà chiếm cái tỉnh.
thua chưa? Nếu mà cho Trâm lại quay lại 5 năm là học. Cậu đi, cậu cầm tiền đi xài Nhi ơi, cầm tiền đi xài chết chịu. Cầm tiền. Thấy gì Trâm dễ thương mọi người. Tức là mình làm sai mình chịu thôi, thì tại tôi ngu thôi, tôi cầm tiền tôi xài thì giờ tôi sai nè, ngủ quên trong chiến thắng chịu. Giờ học lại, giờ không học. Tại vì năm 35 tuổi không học thì 39 tuổi học. Nếu mà quay lại 5 năm thì Trâm câu đầu tiên nói là tôi học lại cái món mà tôi nãy tôi đã ngai nghiến là tôi ngủ quên nó. Trời ơi, giờ tiết kinh khủng tới giờ trời mà ngủ mặn trăn trở. Nếu mà Nhi nhắc lại là tối nay sẽ trăn trở xin nữa, chứ không là vô tư lắm. Học đã rồi tính. Không sao, đôi khi đó cũng là món quà của Nhi tặng cho Trâm, đó là Trâm ơi tiếp tục học đi, đừng có nản, em cũng không có dừng học đâu Trâm. Đây là một trong những cái hình mẫu phụ nữ mà Nhi nói với mọi người là Nhi rất là mê, tại vì Trâm giống Nhi lắm, rất là thẳng, đúng không? Mình cứ chân thành, mình cứ thẳng, mình cứ có gì nói đó. Tất nhiên là sẽ có người thích mình, có người không thích mình, nhưng mà who care, đúng không? Đến cuối cùng quan trọng nhất đó là mình để lại được cái gì cho cuộc đời của mình. Và em một trong những cái may mắn của cuộc đời em nữa là em gặp được những người giống như chị Trâm vậy đó. Đã gặp được những người giống như chị Trâm rồi mà còn giơ tay đi giúp em, đi lên kênh của em, đi chia sẻ, đây là một trong những cái điều em rất là biết ơn. Em chúc cho Trâm sức khỏe, em chúc cho sự nghiệp của Trâm đi lên, chúc cho việc học của Trâm thiệt là nhanh để Trâm kiếm thêm tiền. Tất nhiên là gặp lại Trâm ở Việt Nam, và mong là chị Trâm tiếp tục có hành trình đưa lại cái sự nghiệp của mình, cũng như là dạy những cái kiến thức về ngành tóc của chị lại cho những cái bạn trẻ kế tiếp. Cảm ơn chị Trâm. Trâm cảm ơn Nhi nghe, cảm ơn Nhi để cho chị Trâm nói thật lòng một tí. Tính chị Trâm thì nó hơi thẳng, nhưng mà ngược lại thì Trâm chủ yếu là đam mê làm ra ngoài để cho cái công việc của mình càng ngày càng phát triển, để cho khách hàng họ yêu quý mình á. Họ yêu quý mình là mình phải đền đáp bằng cái gì đó, chứ không có phải yêu quý để mà lấy tiền người khác, không có được. Đúng rồi. Em cũng tin như vậy. Và tất cả thông tin về chị Trâm Nhi để ở dưới cái khung mô tả. Các bạn có thể nhấn đường link ở dưới để có thể kết bạn với chị Trâm nè, để theo dõi cái kênh social media của chị Trâm. Các bạn ở Đà Nẵng, các bạn cũng có thể đến để mà được trải nghiệm cái làm tóc của chị Trâm. Tóc của Nhi cũng được làm việc từ chị Trâm nhiều lần lắm rồi, và Nhi rất là thích cái dịch vụ của chị Trâm nữa. Và Nhi sẽ gặp lại các bạn trong những cái podcast kế tiếp của Nhi. Đừng có quên nhấn like, share và subscribe. Cảm ơn các bạn. Don't forget to like, share, and subscribe, and I will come back with you with another episode and another amazing guest.